Nhận định, dự đoán tỷ số chung kết lượt đi Thái Lan với Việt Nam, AI sẽ chiếm lợi thế sau 90 phút tại Rajamangala. Một bên là Thái Lan với lợi thế sân nhà, một bên là Việt Nam đang sở hữu chuỗi 24 trận bất bại. Một bên muốn biến Rajamangala thành pháo đài, một bên lại đang có hàng công ghi tới 17 bàn và hàng thủ mới chỉ nhận đúng một bàn sau 6 trận. Nhưng điều đáng nói là trận chung kết lượt đi này có thể không diễn ra theo cách mà nhiều người đang nghĩ. Thái Lan có thể sẽ tấn công nhiều hơn, nhưng liệu họ có thực sự tạo ra nhiều cơ hội nguy hiểm hơn? Việt Nam có thể không kiểm soát bóng vượt trội, nhưng nếu Thái Lan dâng cao, những khoảng trống phía sau hàng thủ sẽ xuất hiện, và đó chính là nơi những cầu thủ tấn công của Việt Nam có thể tạo ra khác biệt. Liệu lợi thế sân nhà có giúp Thái Lan chiếm ưu thế sau 90 phút, hay Việt Nam sẽ tạo nên bất ngờ ngay tại Rajamangala? Trước khi đưa ra dự đoán tỷ số, hãy nhìn vào những gì hai đội đang có. Lịch sử đối đầu vẫn nghiêng về voi chiến. Nếu chỉ nhìn vào lịch sử đối đầu, người hâm mộ Việt Nam có lý do để thận trọng. Trong 11 lần gặp nhau gần đây, Thái Lan thắng 5 trận, Việt Nam thắng 2 trận và hai đội hòa 4 lần. Thái Lan ghi được 14 bàn, trong khi Việt Nam ghi 8 bàn. Những con số ấy cho thấy Thái Lan vẫn là một trong những đối thủ khó chịu nhất của bóng đá Việt Nam. Nhưng bóng đá có một điều rất thú vị. Lịch sử chỉ cho chúng ta biết những gì từng xảy ra, nó không thể quyết định 90 phút sắp tới. Các trận đấu trước đây không thể ghi bàn thay cho những cầu thủ hiện tại. Và phong độ ở thời điểm hiện tại mới là thứ đáng được quan tâm nhất. Đáng chú ý, hai lần đối đầu gần nhất, Việt Nam đều giành chiến thắng trước Thái Lan. Đặc biệt, Việt Nam từng đánh bại Thái Lan với tỷ số 3-2 ngay tại Rajamangala vào tháng 1 năm 2025. Điều đó mang lại một lợi thế tâm lý nhất định. Các cầu thủ Việt Nam biết cảm giác thi đấu dưới sức ép tại sân đấu này. Họ biết khán giả Thái Lan có thể tạo ra áp lực khủng khiếp như thế nào. Nhưng họ cũng biết một điều quan trọng hơn. Rajamangala không phải nơi Việt Nam không thể giành chiến thắng. Tuy nhiên, cũng không nên quá phụ thuộc vào những chiến thắng trong quá khứ. Chung kết là một câu chuyện hoàn toàn khác. Thái Lan hiểu Việt Nam hơn. Việt Nam cũng hiểu Thái Lan hơn. Và khi khoảng cách giữa hai đội không quá lớn, đôi khi chỉ một khoảnh khắc mất tập trung cũng có thể quyết định cả trận đấu. Việt Nam đang có những con số khiến Thái Lan phải lo. Sau 6 trận Việt Nam thắng 5, hòa 1, ghi 17 bàn và chỉ thủng lưới đúng một bàn. Trung bình Việt Nam ghi gần 2,83 bàn mỗi trận. Đây rõ ràng là một hiệu suất rất đáng chú ý. Nhưng điều khiến tôi quan tâm hơn lại nằm ở hàng thủ. Chỉ một bàn thua sau 6 trận. Tức trung bình Việt Nam chỉ nhận khoảng 0,17 bàn thua mỗi trận. Dĩ nhiên, không thể lấy con số này để kết luận rằng Thái Lan chắc chắn sẽ không ghi bàn. Đó là cách sử dụng thống kê quá đơn giản. Nhưng con số này cho thấy một điều. Việt Nam đang có một hệ thống phòng ngự đủ ổn định để chơi một trận chung kết lượt đi trên sân khách. Và đây là yếu tố rất quan trọng. Việt Nam không nhất thiết phải thắng bằng mọi giá. Họ có thể chấp nhận những khoảng thời gian bị Thái Lan ép sân. Họ có thể nhường quyền kiểm soát bóng. Điều quan trọng là không để đối thủ tạo ra quá nhiều cơ hội rõ ràng. Sau đó chờ thời điểm phản công. Đây có thể chính là chìa khóa của trận đấu. Thái Lan không yếu, thậm chí hàng công còn rất đáng gờm. Nếu chỉ nói Việt Nam đang có hàng thủ tốt mà quên mất sức mạnh của Thái Lan thì đó sẽ là một nhận định thiếu cân bằng. Sau 6 trận, Thái Lan có 5 chiến thắng và 1 thất bại, ghi 14 bàn. Trung bình 2,33 bàn mỗi trận. Đó vẫn là một hàng công rất đáng gờm. Thái Lan có những cầu thủ kỹ thuật, có tốc độ, có khả năng phối hợp nhanh trong không gian hẹp. Và đặc biệt, họ được thi đấu trên sân nhà. Rajamangala chắc chắn sẽ tạo ra một bầu không khí khác hoàn toàn so với những trận đấu trước đó. Khả năng cao Thái Lan sẽ nhập cuộc nhanh. Họ sẽ cố gắng kiểm soát bóng, đẩy đội hình Việt Nam lùi xuống và tìm bàn thắng trong khoảng thời gian đầu. Đây cũng chính là giai đoạn Việt Nam phải đặc biệt tỉnh táo. Bởi nếu để thủng lưới sớm, kế hoạch chiến thuật của Kim Sang-sik có thể bị phá vỡ. Nhưng Thái Lan cũng có một vấn đề. Hàng thủ Thái Lan có thể bị khai thác. Thái Lan đã ghi 14 bàn, nhưng cũng thủng lưới 3 bàn sau 6 trận. Đó không phải con số quá tệ. Nhưng nếu đặt cạnh một bàn thua của Việt Nam, sự khác biệt vẫn khá rõ. Đáng chú ý là ở bán kết, Thái Lan thắng Singapore 3-1 ở lượt đi, nhưng lại để đối thủ thắng 2-1 ở lượt về. Thái Lan vẫn đi tiếp với tổng tỷ số 4-3. Nhưng hai trận đấu đó cũng cho thấy một điều. Khi đối thủ đủ khả năng tạo sức ép và khai thác khoảng trống, hàng thủ Thái Lan hoàn toàn có thể gặp vấn đề. Đặc biệt khi đội bóng đối diện sở hữu những cầu thủ có tốc độ. Và Việt Nam có đúng những cầu thủ như vậy. Phương Sơn, cái tên Thái Lan không thể bỏ qua. Nếu phải chọn một cầu thủ có khả năng thay đổi cục diện trận đấu bên phía Việt Nam, Phương Son chắc chắn nằm trong danh sách đầu tiên. Anh đang có 5 bàn tại giải. Trong trận bán kết lượt về với Malaysia, Xuân Son lập cú đúp giúp Việt Nam giành chiến thắng 2-0 và tiến vào chung kết với tổng tỷ số 4-0. Nhưng nguy hiểm của Xuân Son không chỉ nằm ở khả năng dứt điểm. Anh có thể tranh chấp, có thể làm tường, có thể giữ bóng, và đặc biệt có thể kéo theo sự chú ý của nhiều hậu vệ. Đình Bắc có thể là quân bài khiến Thái Lan bất ngờ. Đây mới là điều khiến hàng thủ Thái Lan phải đau đầu. Xuân Son có 5 bàn, Đình Bắc cũng có 5 bàn. Hai cầu thủ này đã ghi tổng cộng 10 bàn. Điều đó có nghĩa Việt Nam không hoàn toàn phụ thuộc vào một cá nhân. Nếu Thái Lan tập trung quá nhiều vào Xuân Son, Đình Bắc có thể khai thác khoảng trống. Nếu họ dạt ra để kiểm soát Đình Bắc, Xuân Son có thể có thêm không gian. Và nếu hàng thủ Thái Lan phải liên tục thay đổi vị trí để theo cả hai, nguy cơ xuất hiện khoảng trống ở khu vực khác là rất lớn.
Đây chính là lý do tôi cho rằng cách phòng ngự của Thái Lan sẽ quan trọng không kém cách họ tấn công. TRSAK, mối nguy hiểm lớn nhất bên phía Thái Lan. Ở chiều ngược lại, Việt Nam cũng không thể chỉ tập trung vào Xuân Son và Đình Bắc. Terasak đang có 4 bàn và là một trong những cầu thủ tấn công đáng chú ý nhất bên phía Thái Lan. Bên cạnh đó còn có những cái tên như Kakana Khamiok và Iosakon Burafa. 14 bàn sau 6 trận cho thấy Thái Lan có nhiều phương án tấn công. Họ không nhất thiết phải phụ thuộc vào một cầu thủ. Đặc biệt, Việt Nam cần cẩn thận với những tình huống chuyển trạng thái. Nếu Việt Nam mất bóng ở khu vực giữa sân, Thái Lan có thể lập tức đưa bóng ra biên rồi khai thác khoảng trống phía sau. Đây là lý do hàng tiền vệ Việt Nam sẽ đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Không chỉ chuyền bóng, không chỉ tranh chấp, mà phải biết khi nào được phép mạo hiểm và khi nào phải giữ vị trí. Kim Sang-sik có thể không muốn Việt Nam đá đẹp. Đây có thể là yếu tố quan trọng nhất. Việt Nam không cần phải cầm bóng nhiều hơn Thái Lan, không cần phải tạo ra hàng chục cơ hội, và cũng không cần phải đôi công trong suốt 90 phút. Kim Sang-sik có thể chọn cách tiếp cận thực dụng, phòng ngự chất, dỡ cự lên, bịt khoảng trống trung lộ, sau đó chờ Thái Lan dâng cao. Khi bóng được thu hồi, Việt Nam chuyển trạng thái thật nhanh. Đây là kiểu trận đấu mà Việt Nam có thể chơi rất khó chịu. Nhưng Việt Nam không được quên một điều. Chuỗi 24 trận bất bại là một thành tích đáng nể. Nhưng nó không đảm bảo Việt Nam sẽ bất bại trận tiếp theo. Đây là một trong những điều người hâm mộ rất dễ bỏ qua khi quá tự tin vào phong độ. Bóng đá không cộng điểm từ những trận đấu trước. Không có chuyện Việt Nam được dẫn trước 1-0 chỉ vì đang có chuỗi bất bại. Trận chung kết bắt đầu từ con số 0. Và nếu Việt Nam chủ quan, Thái Lan hoàn toàn đủ khả năng trừng phạt. Vì vậy, lợi thế lớn nhất của Việt Nam không phải là chuỗi bất bại, mà là khả năng duy trì sự ổn định trong từng thời điểm của trận đấu. Trận chung kết có thể được quyết định bởi một khoảnh khắc. Có một điều đặc biệt ở những trận chung kết. Đôi khi đội chơi hay hơn chưa chắc là đội thắng. Đội kiểm soát bóng nhiều hơn cũng chưa chắc là đội thắng. Đội tạo ra nhiều pha tấn công hơn cũng chưa chắc là đội thắng. Người chiến thắng có thể đơn giản là đội tận dụng cơ hội tốt hơn. Một pha mất bóng, một quả phạt góc, một cú sút ngoài vòng cấm, một tình huống phản công, hoặc một khoảnh khắc xuất thần của một tiền đạo. Và ở khía cạnh này, Việt Nam đang có những cầu thủ đủ khả năng tạo ra sự khác biệt. Vậy đội nào có nhiều cửa thắng hơn? Nếu xét riêng lợi thế sân nhà, Thái Lan có ưu thế. Nếu xét lịch sử đối đầu, Thái Lan cũng có cơ sở để tự tin. Nếu xét khả năng kiểm soát thế trận, Thái Lan có thể sẽ nhỉnh hơn trong một số thời điểm. Nhưng nếu xét phong độ hiện tại, sự chắc chắn của hàng thủ và khả năng chuyển trạng thái, Việt Nam lại có những điểm mạnh rất đáng chú ý. Đặc biệt, trận đấu này có thể diễn ra theo một nghịch lý. Thái Lan càng chủ động, Việt Nam càng có cơ hội. Bởi Việt Nam không nhất thiết phải giành quyền kiểm soát. Họ chỉ cần kiểm soát những khoảng trống quan trọng. Và đây có thể là sự khác biệt. Sau khi phân tích tất cả những yếu tố trên, tôi không cho rằng đây sẽ là một trận đấu dễ dàng cho Việt Nam. Thái Lan chắc chắn sẽ gây sức ép. Họ sẽ có những thời điểm khiến hàng thủ Việt Nam phải chống đỡ. Nhưng tôi cho rằng Việt Nam sẽ không bị cuốn vào thế trận đôi công. Kim Sang-sik nhiều khả năng sẽ ưu tiên sự chắc chắn. Việt Nam sẽ chờ thời điểm. Và khi cơ hội xuất hiện, họ sẽ cố gắng kết liễu. Vì vậy, sau khi cân nhắc lợi thế sân nhà của Thái Lan, phong độ của hai đội, khả năng phòng ngự, sức mạnh hàng công và đặc biệt là cách hai đội có thể tiếp cận trận đấu, tôi nghiêng về một chiến thắng cho Việt Nam. Dự đoán Thái Lan 0-1 Việt Nam. Tôi dự đoán Việt Nam sẽ ghi bàn từ một tình huống chuyển trạng thái hoặc một pha bóng mà hàng thủ Thái Lan không kịp tổ chức. Sau đó, khi Thái Lan buộc phải tìm bàn gỡ, khoảng trống phía sau sẽ xuất hiện nhiều hơn. Và Việt Nam có thể tận dụng để ghi bàn thứ hai. 90 phút tại Rajamangala chưa thể quyết định nhà vô địch. Nhưng nó có thể quyết định đội nào bước vào trận lượt về với lợi thế lớn hơn. Và nếu kịch bản 0-1 xảy ra, cuộc chiến tại Hà Nội sẽ trở nên nóng hơn bao giờ hết.